Mình rất tâm đắc câu nói đừng sống cùng một năm đến 75 lần và gọi đó là cuộc đời. Hi, mình là Mavis. Chào mừng các bạn đến với kênh Mavis Vivu Ký. Cũng đã rất lâu rồi từ khi mình ra vlog đầu tiên về du lịch. Và bây giờ, có lẽ mình sẽ chuyển sang làm vlog chăm chỉ và đều đặn hơn trong thời gian tới. Mọi người hãy ghé ủng hộ Mavis với nha. Và hôm nay, hãy cùng Mavis Vivu những cung đường ven biển đẹp nhất Việt Nam qua hai tỉnh thành xinh đẹp Bình Thuận và Ninh Thuận. Địa điểm dừng chân đầu tiên của mình trong hành trình là Phan Thiết với bãi đá Ông Địa. Đây là một địa điểm có cái tên khá lạ với những phiến đá xếp chồng lên nhau tạo ra một chiếc cầu ra biển. Nhiều năm gặp lại, bãi đá Ông Địa vẫn lồng lộng gió. Ngồi ở đây ngắm buổi chiều buông là cực kỳ chill luôn. Sáng hôm sau, mình dậy sớm để ra biển buổi nay ngắm bình minh. Không biết có ai như Mavis không? Rất thích ngắm bình minh trên biển, nên đi vùng biển nào cũng ráng tìm cho được một chỗ ngắm bình minh. Vì cái cảm giác chờ đợi mặt trời nhô lên khỏi đường chân trời thật sự rất tuyệt vời, cứ như được tiếp đầy năng lượng vậy. Địa điểm tiếp theo trên cung đường là làng chài Mũi Né, nơi có những chiếc thuyền đa màu sắc neo đậu trên biển tạo nên một cảnh sắc vô cùng thơ mộng. Hải sản ở đây cũng rất rẻ, bạn có thể gọi chế biến ngay tại làng chài để có một bữa ăn tươi ngon nha. Rời Mũi Né, mình xuất phát đến cung đường biển màu trắng song song thẳng tắp. Một bên là biển xanh thẳm, một bên là đồi cát bay. Quả không hổ danh là một trong những cung đường ven biển đẹp nhất Việt Nam. Khi đi hết cung đường dài này thì cũng đã đến một vùng đất đầy nắng gió. Xin chào Ninh Thuận. Bạn đã bao giờ cắm trại bên bờ biển chưa? Cảm giác thú vị lắm. Khi vừa nhìn thấy mũi dinh tuyệt đẹp và hoang sơ hiện ra sau đồi cát trắng, mình nảy ra ý tưởng hay là cắm trại một đêm ở lại mũi dinh ta. Và đó là một quyết định đúng đắn. Mình thuê lều ngay hàng quán ở bãi cát. Buổi tối, mình đốt lửa, ngắm trời sao, nghe sóng vỗ rì rào bên bờ cát. Cảm giác bình yên như được hòa mình với thiên nhiên vô tận vậy. Sáng đến thì mình dậy sớm, trèo lên ngọn hải đăng mũi dinh trên cao để ngắm bình minh lộng gió. Khởi đầu một ngày mới thật rực rỡ. Rồi về trước lều, vừa đàn hát, vừa ngắm biển bao la. Cứ tan vào chút êm đềm tối nay, cứ tan trong màn đêm này đắm say, cứ trốn vùi lắng lo vào sớm mai. Chút yên bình chắc đâu cần nung say. Tạm biệt mũi dinh, mình xếp lều trại rồi lại tiếp tục chạy xe trên con đường với hai bên là những chiếc phong điện. Rồi đến địa điểm kế tiếp, những cánh đồng trắng đặc trưng của miền biển. Cánh đồng muối Đầm Vua, nơi mà xung quanh là những thửa ruộng bao la muối trắng. Mình trò chuyện với những cô chú nông dân, nghe cô chú kể những kiến thức hay ho về nghề làm muối. Để có được hạt muối tụi mình ăn bây giờ, phía sau đó là cả một quá trình kỳ công. Nắng đã bắt đầu nhẹ lại. Mình tranh thủ ghé qua Hòn Đỏ, một địa điểm hoang sơ tuyệt đẹp mà có lẽ ít người biết đến. Mình đến đây xem dân bản địa câu cá. Phía xa xa kia nhô lên một mũi đất với rêu phủ xanh mướt tạo nên một khung cảnh vô cùng nên thơ. Ngày thứ tư cũng là ngày cực phẩm nhất trong hành trình. Mình trên chiếc xe máy đi săn ánh bình minh trên biển, khám phá cung đường ven biển từ Vĩnh Hy đến Bình Hưng, một trong những cung đường ven biển đẹp nhất Việt Nam khác. Đến giờ nghĩ lại, mình vẫn thấy lâng lâng với cung đường đẹp ngất ngây với một bên là núi non hùng vĩ, một bên là biển cả trong xanh. Có nhiều đoạn trong đến tận đáy. Thật sự đẹp đến mức không thể nào tả nổi bằng lời luôn các bạn. Mình khám phá đã Bình Hưng rồi về lại với Vĩnh Hy. Vì đến Vĩnh Hy vào tối qua nên giờ mới có thể ngắm được vịnh Vĩnh Hy trọn vẹn vào lúc ban ngày. Vĩnh Hy là vịnh biển còn khá hoang sơ, được bao trọn bởi núi non hùng vĩ. Trên vịnh là những chiếc thuyền đủ màu sắc, có những chiếc cano lướt sóng ra ngoài biển xa tạo nên một khung cảnh tuyệt đẹp. 5 ngày lang thang miền biển, điều tuyệt vời nhất mà mình có được có lẽ là cảm giác được ngắm nhìn các sắc màu rực rỡ chuyển giao ở từng vùng biển trải dài từ Bình Thuận tới Ninh Thuận, từ màu xanh ngọc bích đến màu xanh lam thẫm, từ những bãi rêu xanh đến những mỏm đá vàng óng dưới ánh nắng sớm mai. Hành trình kết thúc với một ánh bình minh tuyệt đẹp ở bờ biển Mũi Né, trọn vẹn và đủ đầy.
như cái cách mà mình đang xây dựng tuổi trẻ của mình, rực rỡ và tràn đầy năng lượng tích cực như ánh nắng mặt trời. Vì tuổi trẻ này chỉ có một lần thôi, nên hãy sống hết mình, lấp đầy mỗi ngày bằng những trải nghiệm thật đáng nhớ, để sau này già đi không có gì phải hối tiếc. Cảm ơn bạn vì đã xem vlog này của mình. Phía trước con đường còn rất dài với vô vàn điểm đến. Nếu hứng thú với những chuyến đi của mình, hãy nhấn subscribe và nút chuông để cùng chờ đợi những video kế tiếp từ Mavis Vivu Ký nha.